Bình thường luôn là chị em con được trách về giới trẻ và giới thiếu nhi, và ở đây con cũng xin thưa với các bạn anh chị em như con đã được nói trước ở trong sinh hoạt của giới trẻ, kêu gọi các bạn rất nhiều, nhưng việc đi tĩnh tâm đi tham gia các sinh hoạt chung của giới trẻ rất là ít. Con xin chúc là cũng về nói với các con cái của mình, và chính cha mẹ là những người động viên cho con cái để tham gia các sinh hoạt chung. Con cũng muốn dùng các bí tích, đặc biệt là bí tích hôn phối, để chế tạo các bạn trẻ. Nếu như dùng bí tích ấy, ví dụ như không học giáo lý hoặc không thuộc kinh, thì có thể là giam không cho tao, hoặc là không có làm thủ tục hôn phối, thì điều đấy nó là tiêu cực. Cho nên con nghĩ là các bạn trẻ cũng đã lớn và có hiểu biết, và cái việc sinh hoạt chung hay là tĩnh tâm đó là cái sinh hoạt chung để làm ích cho chính đời sống thiêng liêng, đời sống đức tin của mình. Bởi thế chúng ta thấy trong xã hội ngày hôm nay, đặc biệt là các gia đình trẻ bị xáo trộn rất nhiều, bởi vì không có Chúa làm nền tảng, không có đọc kinh cầu nguyện, không có đi tham dự thánh lễ, không có tham gia các sinh hoạt chung, và chỉ biết đi lao vào những thú vui chỉ là ở xã hội bên ngoài. Bởi thế gia đình đang khác là dễ đổ vỡ. Đồng thời khi có những đứa con thì để cho những đứa con đấy kêu là chơi bời. Cho nên con cũng xin nhắc lại và cũng xin kêu gọi quý ông bà về nhắc nhở cho con cái của mình, và ông bà cũng là những gương sáng để giúp cho con cái noi theo tham gia các sinh hoạt chung của giáo xứ, đặc biệt là các giờ tĩnh tâm cầu nguyện và các sinh hoạt khác, để giúp cho các bạn trẻ được thăng tiến hơn về đời sống đức tin và đời sống nhân bản. Điều thứ hai, về giáo lý của các em thiếu nhi, trong tuần vừa qua con đã khảo hết một lượt, và các em đã đến bàn tiệc thánh để chuẩn bị cho tháng 5 tới sẽ lãnh nhận bí tích thánh thể và bí tích hòa giải. Nhưng các em học trong vòng 2 năm, 3 năm vừa qua, còn mới còn chỉ trong vòng mấy chục câu hỏi về giáo lý và 10 câu về kinh, nhưng đa phần chỉ bước ở trung bình và yếu, và nhiều em học giáo lý không thuộc, rồi học kinh, đọc những kinh rất thường ngày, ví dụ như kinh Chúa Thánh Thần, kinh tin Bệnh Mến, kinh Cảm Ơn, rồi 15 lắm, chỉ những kinh rất đơn giản như thế các em không thuộc, không biết. Vậy thì cũng chứng tỏ rằng ở gia đình của chúng ta chưa có đọc kinh tối ở trong gia đình. Cho nên con cũng xin kêu gọi kêu lại chị em chúng ta cũng về dự dã ở trong gia đình của mình đúng giờ kinh tối, để giúp cho các em có môi trường, các em đọc những lời kinh các em đã học, để giúp cho các em sống đức tin vững mạnh hơn. Và các em cô xin kêu lại chị cũng nhắc cho các em học giáo lý để các em biết về Chúa, bởi vì nếu mà không biết về Chúa thì lại bí tích cũng thừa, không có tác dụng gì. Nhưng xin giúp bà cũng nhắc nhở cho các con em của mình học giáo lý, học các kinh, và đồng thời đi lễ xưng năng đi tham dự đến lễ. Nhiều em điểm chuyên cần rất là yếu, nếu như mà khảo là A tức là thi lại mà không đầu, thì để cho sang năm các em sẽ sử dụng các bí tích. Lúc đó các phụ huynh cũng đừng có thắc mắc, cũng đừng có hỏi tại sao mà tôi bị lớp. Và trong tuần vừa qua cũng nhiều phụ huynh phàn nàn là con thật khó những kinh đó mà các em không thuộc, và phụ huynh nói là sao mà ra thật khó như vậy, đơn là thật rất dễ, chẳng có cái nào hết. Nếu như cái phụ huynh nào mà muốn thằng con của mình thì xin mời, con cũng xin mời ở trong nhà xứ để khảo con của mình, mà có con ngồi chứng kiến ở đó, để quý vị thấy rằng con của mình học như thế nào. Và trong 2 tuần tới, con sẽ tiếp tục khảo các em ở 2 cấp, với thêm sức chuẩn bị cho đám bạn tới đây sẽ phải nhận bí tích thêm sức. Xin quý phụ huynh cũng để nhắc nhở cho các con của mình học các giáo lý, và các anh chị đã đưa ra một cái đề tiếng chung và học các bộ kinh để giúp cho các em hiểu biết hơn. Và sau thánh lễ chúng ta sẽ đọc kinh Lời Cha, kinh Tin Kính, và
kính mời công đoàn đứng